Phỏng vấn nóng cô Xuyến về nhà đi con, vụ bị chồng cũ bạo hành. Anh ta nói sẽ rạch mặt, tạt axit nếu tôi có người yêu mới, lấy hết tiền đi đánh bạc. Diễn viên Hoàng Yến, cô Xuyến về nhà đi con, đã có những chia sẻ gây sự chú ý sau sự việc bị chồng cũ tấn công và truy sát giữa quán ăn. Sáng ngày 24 tháng 6 thì dân mạng hoảng hốt khi nữ diễn viên Hoàng Yến cô Xuyến về nhà đi con xác nhận bị chồng cũ bạo hành, tấn công hung tợn vào 2 ngày trước. Và sau vụ việc này thì Hoàng Yến bị chấn thương nặng ở mũi và tinh thần bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Và ngay lập tức chúng tôi đã liên lạc với nữ diễn viên Hoàng Yến để tìm hiểu cụ thể nguyên nhân cũng như diễn biến mới của sự việc. Và chia sẻ với chúng tôi thì Hoàng Yến đã tiết lộ tình trạng sức khỏe hiện tại. Thì nữ diễn viên đồng thời kể về cuộc hôn nhân sóng gió vì lấy phải một người chồng tệ bạc và vũ phu. Hoàng Yến khẳng định đây không phải là lần đầu tiên cô bị chồng hành hung như thế này. Nguyên nhân xảy ra vụ bạo hành giữa Hoàng Yến và người chồng cũ thứ tư. Xin chào chị Hoàng Yến, sau khi xảy ra sự việc bị chồng cũ tấn công ở quán ăn, tình hình sức khỏe hiện tại của chị như thế nào? Nữ diễn viên Hoàng Yến trả lời, tinh thần tôi thì đã dần ổn định. Bác sĩ kết luận ban đầu là tôi bị gãy xương mũi chính và chưa xác định thời gian chữa trị kéo dài sẽ bao lâu. Và hiện tôi đang chờ thấy giám định thương tật. Và sau khi xảy ra sự việc, tôi đã lập tức báo cơ quan công an và đang được bảo vệ 24/7. Vụ việc hành hung đã xảy ra từ ngày 22 tháng 6 và đến hôm nay thì phía chồng cũ của chị đã có động thái gì hay chưa? Họ có gọi điện thoại liên tục nhưng tôi không bắt máy. Chị Hoàng Yến từng chia sẻ không gặp mặt chồng cũ sau ly hôn, nhưng lý do gì khiến cả hai trò chuyện và gặp gỡ hôm xảy ra sự việc? Hoàng Yến trả lời, bình thường thì tôi sẽ không gặp lại anh ta, nhưng hôm đó thì con gái đi cùng nên tôi mới xuống gặp. Và ban đầu chúng tôi đứng ở ngoài quán, nhưng anh ấy liên tục và dùng lời đe dọa tôi. Vì thế thì tôi mới đi vào bên trong, vì nghĩ có đông người thì người kia sẽ không manh động. Anh ngờ sau một hồi nói chuyện thì xảy ra chuyện như mọi người đã thấy. Và nếu không có bạn bè, có lẽ anh ta đã chém tôi. Và đến khi xem lại, tôi thấy rất nguy hiểm cho mình và những người thân của mình. Và trong clip trích ra từ camera an ninh, có một đoạn cả hai trao đổi. Vậy nội dung của cuộc trò chuyện có liên quan đến nguyên nhân anh Cao Xuân Thắng hành hung chị hay không? Nữ diễn viên trả lời, nguyên nhân dẫn đến sự việc là do chồng cũ của tôi không chấp nhận chuyện ly hôn, dù chúng tôi đã nhận phán quyết ly dị từ ngày 31 tháng 3 năm 2020. Và anh ấy từng nói với những người bạn những lời đe dọa rằng sẽ rạch mặt, tạt axit nếu tôi có người mới. Mặc dù anh ta cũng đã có người mới, nhưng vẫn đe dọa sẽ dùng cuộc đời còn lại để tấn công tôi. Anh ta đã hành hung tôi rất nhiều lần và lấy hết tiền của tôi đi cờ bạc, và sau này nộ ra rất nhiều khoản nợ. Trong clip anh hành hung thì Cao Xuân Thắng có đoạn nói chị sẽ mang công an ra dọa, và cụ thể hơn thì là như thế nào? Nữ diễn viên trả lời, anh ta nói rằng em nghĩ em mang công an ra dọa anh đúng không? Công an luôn bảo vệ em đúng không? Và do trước đó tôi đã từng trình báo với cơ quan công an về chuyện họ đe dọa tôi nên anh ta mới nói như thế. Và trong khoảng thời gian chung sống thì Hoàng Yến đã gặp những khủng hoảng hay sự việc chấn động gì đến mức phải đi báo cơ quan công an và nhờ bảo vệ? Nữ diễn viên trả lời, khi sống cùng nhau thì anh ta hành xử rất giang hồ. Anh ta luôn nghi ngờ tôi có người khác, rồi bên ngoài hành xử một cách vô lý. Và khi tôi đăng ảnh người đàn ông nào đó lên mạng xã hội là anh ta ghen tuông, chửi bới, dù chúng tôi đã không còn là vợ chồng nữa. Còn trong lúc chúng tôi đang là vợ chồng thì anh ta hành hung tôi rất nhiều lần và lấy hết tiền của tôi đi cờ bạc, và sau này nộ ra rất nhiều khoản nợ. Và anh ta cũng từng đánh tôi trong lúc con đang ngủ, khi đó bé Mầm mới được 14 tháng tuổi. Và đến nay tôi muốn chia sẻ câu chuyện này công khai vì muốn những người phụ nữ chịu đựng cảnh như này hãy thật mạnh mẽ và hãy lên tiếng cầu cứu và bảo vệ nếu vượt qua sự giới hạn. Còn về con gái chung giữa Hoàng Yến và Cao Xuân Thắng thì sẽ như thế nào? Hiện tại thì ai là người đang có quyền giám hộ và nuôi dưỡng đứa bé? Nữ diễn viên trả lời, con gái sống cùng tôi sau khi bố mẹ ly hôn. Và sau khi ly hôn, thỉnh thoảng chồng cũ sẽ gặp và đưa con đi chơi. Tôi không ngăn cấm anh ta gặp con, mà là vì trước kia anh ta gặp vấn đề về tâm lý nên mới tạm thời không cho gặp. Hoàng Yến có ý định kiện tụng chồng cũ sau khi công khai sự việc này hay không? Hiện tại thì tôi vẫn đang chờ kết quả giám định thương tật để gửi cho cơ quan chức năng, sau đó sẽ tự giải quyết tiếp. Và lấy sai người ta đã khổ, và lấy người chồng vũ phu thì còn khổ hơn. Một ngày trước khi lộ clip đánh vợ thì người chồng thứ tư của cô Xuyến về nhà đi con
liên tục đăng đàn mỉa mai đàn bà mất nết. Trên trang Facebook cá nhân xuyên suốt mấy ngày gần đây thì người chồng cũ của Hoàng Yến, cô Xuyến về nhà đi con, liên tục đăng đàn với thái độ bức xúc. 4 tháng sau khi chính thức xác nhận đã ly hôn thì Hoàng Yến về nhà đi con, lột clip bị chồng đánh giữa quán gây chấn động mạng xã hội. Và theo lời Hoàng Yến, sự việc này đã xảy ra vào ngày 22 tháng 6 vừa qua. Và cũng ở thời điểm trên thì Cao Thắng, người chồng cũ thứ tư của nữ diễn viên, liên tục có những chia sẻ đáng chú ý. Và đáng nói, vào một ngày trước khi lộ clip hành hung thì chồng cũ của Hoàng Yến đã chia sẻ lại clip có tiêu đề Người đàn bà mất nết. Nhìn 7 điểm này là rõ, đàn bà mất nết có những nét đặc trưng khân lẫn và đâu được, mà cũng có chỉ họ mới dám nghĩ và dám làm những việc tồi tệ như thế này. Phụ nữ đoan chính có nằm mơ thì cũng không dám, và không chỉ dám công khai đăng lại, Cao Thắng còn chốt hạ 2 chữ quá đúng để bày tỏ ý tán thành. Và ngoài ra anh này liên tục đan đàn nói chuyện về chuyện vứt đi cho cuộc sống tốt đẹp hơn và không được nhẫn nhịn để người khác lấn tới trong những ngày vừa qua. Và không biết đối tượng Cao Thắng mỉa mai có phải là vợ cũ hay không, nhưng loạt chia sẻ của anh ta giữa lúc lộ clip đánh Hoàng Yến đã khiến rất nhiều người chú ý và gây xôn xao trên mạng xã hội. Nữ diễn viên cô Xuyến Hoàng Yến đăng status thừa nhận đã bị chồng đấm chảy máu, đã nhịn rất nhiều trong thời gian chung sống. Chia sẻ của Hoàng Yến trên trang cá nhân nhận được rất nhiều sự quan tâm từ dư luận. Đoạn video clip ghi lại cảnh nữ diễn viên Hoàng Yến cô Xuyến về nhà đi con bị người chồng cũ thứ tư đánh đập đến chảy máu đang khiến người hâm mộ vô cùng xót xa và lo lắng. Và được biết, chính người chồng cũ này ngày hôm sau còn tìm đến và đã dùng dao tấn công. Chứng kiến cảnh tượng hết sức tàn nhẫn này thì người dân xung quanh liền nhảy vào can ngăn. Vì bảo vệ chính bản thân mình, Hoàng Yến đang phải nhờ đến cơ quan công an địa phương để can thiệp. Và giữa lúc sự việc còn đang căng thẳng thì nữ diễn viên đã chính thức lên tiếng về việc bị người chồng thứ tư xông vào quán đấm chảy máu mũi. Yến không biết phải nói gì về hành động này. Người đầu gối tay ấp một thời đã nhịn rất nhiều trong thời gian chung sống. Mặc dù đã không vui vẻ gì, nhưng Yến vẫn sẽ chia sẻ lên đây để các bạn hiểu và có cái nhìn khách quan. Đồng thời cô Xuyến đăng tải cả đoạn clip do camera ghi lại cảnh tượng đau lòng này. Rất nhiều khán giả, anh chị em đồng nghiệp đã bày tỏ sự an ủi dành cho cô. Và hầu hết những người xem khi xem đoạn video clip này đều phẫn nộ trước hành động cư xử vô văn hóa của người chồng cũ khi không chỉ tấn công nữ diễn viên Hoàng Yến mà còn để vụ việc diễn ra trước mặt cô con gái nhỏ của hai người. Phát ngôn yêu phi công hay mà của cô Xuyến Hoàng Yến bất ngờ bị đào lại giữa biến căng bị chồng cũ kém tuổi đấm thẳng vào mặt. Vụ việc nữ diễn viên Hoàng Yến nổi tiếng với vai diễn cô Xuyến trong phim Về nhà đi con bị người chồng thứ tư xông vào quán đấm chảy máu mồm, cầm dao đe dọa đang gây xôn xao khắp cõi mạng. Và người chồng cũ này của cô Xuyến Hoàng Yến tên thật là Cao Xuân Thắng. Vào dịp Tết Nguyên đán vừa qua thì Cao Xuân Thắng từng bất ngờ lên tiếng tố cô Xuyến ngoại tình với trai trẻ và ngăn cấm anh ta gặp cô con gái chung. Và do không đồng ý với cách làm của vợ nên anh ta quyết định ly hôn. Và đáp lại lời tố cáo của chồng cũ thì cô Xuyến phủ nhận hoàn toàn chuyện ngoại tình. Và nữ diễn viên cũng đã đi phẫu thuật thẩm mỹ hậu đổ vỡ hôn nhân để có được ngoại hình xinh đẹp hơn. Và quay trở lại với lùm xùm bị chồng cũ đấm thì một số bộ phận người hâm mộ còn đăng đạo lại một phát ngôn cũ của cô Xuyến có liên quan đến vấn đề yêu phi công. Và đáng chú ý là Cao Xuân Thắng, người chồng thứ tư của nữ diễn viên, cũng kém cô 3 tuổi. Và trước khi lùm xùm này xảy ra thì cả hai chính là một ví dụ điển hình cho mối tình chị em trong truyền thuyết. Và theo đó, trong một lần trả lời một câu hỏi của fan trên TikTok thì nữ diễn viên Hoàng Yến đã chia sẻ quan điểm về chuyện họ hò với trai trẻ. Một người hâm mộ tò mò: "Chị ơi, chị nghĩ sao về việc tìm phi công?" Và cô Xuyến đáp trả lời khá thẳng thắn: "Hay mà, phi công hay mà. Phải như thế nào thì mới được làm phi công đó? Cao, to, đẹp trai, khỏe mạnh. Nói chung là để máy bay thì không đơn giản đâu mọi người. 1000 người dự tuyển chỉ có một phi công. Đấy, Yến nghĩ hay mà. Còn nghĩ theo nghĩa bóng thì có tình cảm yêu đương nam nữ thì nó không giới hạn ở tuổi tác. Một khi trái tim đã động đến trái tim thì chính mình cũng thể chẳng hiểu được. Chứ nói gì người này giỏi hơn hay người kia giỏi hơn, yêu được người này trẻ thế. Và không phải đâu, tất cả là do nhân duyên hết", cô này trả lời. Và quan điểm của nữ diễn viên nhận được nhiều sự đồng tình từ phía cư dân mạng. Tuy nhiên thì cũng có một vài ý kiến cho rằng phát ngôn của cô quá phóng khoáng và không phù hợp với vị trí của một người của công chúng như cô.